Trong một video trước, bạn đã thấy cách nhìn vào lỗi huấn luyện và lỗi trên tập phát triển có thể giúp bạn chẩn đoán liệu thuật toán của bạn có vấn đề về độ chệch cao hay phương sai cao, hoặc có thể cả hai. Hóa ra thông tin này cho phép bạn một cách có hệ thống hơn, sử dụng cái mà tôi gọi là công thức cơ bản cho học máy, cho phép bạn cải thiện hiệu suất của thuật toán một cách có hệ thống hơn. Hãy cùng xem. Khi huấn luyện một mạng neuron, đây là công thức cơ bản mà tôi sẽ sử dụng. Sau khi huấn luyện một mô hình ban đầu, trước tiên tôi sẽ hỏi thuật toán của bạn có độ chệch cao không? Và để cố gắng đánh giá xem có độ chệch cao hay không, bạn nên xem xét thực sự tập huấn luyện hoặc hiệu suất dữ liệu huấn luyện, phải không? Và vì vậy, nếu nó có độ chệch cao, thậm chí nó không khớp với tập huấn luyện tốt, một số điều bạn có thể thử là thử một mạng lớn hơn, chẳng hạn như nhiều lớp hơn hoặc nhiều đơn vị ẩn hơn, hoặc bạn có thể huấn luyện nó lâu hơn, có thể chạy nó lâu hơn, hoặc thử một số thuật toán tối ưu hóa nâng cao hơn, mà chúng ta sẽ nói đến sau trong khóa học này. Hoặc bạn cũng có thể thử, đây là một kiểu, có thể nó sẽ hoạt động, có thể không. Nhưng chúng ta sẽ thấy sau rằng có rất nhiều kiến trúc mạng neuron khác nhau, và có thể bạn có thể tìm thấy một kiến trúc mạng neuron phù hợp hơn cho vấn đề này. Đặt điều này trong ngoặc đơn, bởi vì một trong những điều mà bạn chỉ cần thử, có thể bạn có thể làm cho nó hoạt động, có thể không. Trong khi việc có được một mạng lớn hơn hầu như luôn hữu ích, và huấn luyện lâu hơn, thì không phải lúc nào cũng hữu ích, nhưng chắc chắn nó không bao giờ gây hại. Nhưng vì vậy khi huấn luyện một thuật toán học, tôi sẽ thử những điều này cho đến khi tôi có thể loại bỏ ít nhất là các vấn đề về độ chệch. Như kiểu quay lại sau khi tôi đã thử điều này cho đến khi tôi tiếp tục làm điều đó cho đến khi tôi có thể khớp, ít nhất là khớp với tập huấn luyện khá tốt. Và thường thì nếu bạn có một mạng đủ lớn, bạn thường có thể khớp dữ liệu huấn luyện tốt, miễn là có một vấn đề mà ai đó có thể thực hiện được, phải không? Nếu một hình ảnh rất mờ, có thể không thể khớp với nó. Nhưng nếu ít nhất một con người có thể làm tốt nhiệm vụ, nếu bạn nghĩ rằng lỗi base không quá cao, thì bằng cách huấn luyện một mạng lớn hơn, bạn sẽ có thể hy vọng làm tốt, ít nhất là trên tập huấn luyện, ít nhất là khớp hoặc khớp quá mức tập huấn luyện. Khi bạn đã giảm độ chệch đến mức chấp nhận được, sau đó tôi sẽ hỏi bạn có vấn đề về phương sai không? Và để đánh giá điều đó, tôi sẽ xem xét hiệu suất của tập phát triển. Bạn có thể khái quát hóa từ hiệu suất tập huấn luyện khá tốt sang hiệu suất tập phát triển khá tốt không? Và nếu bạn có phương sai cao, cách tốt nhất để giải quyết vấn đề phương sai cao là thu thập thêm dữ liệu. Nếu bạn có thể có được nó, điều này chỉ có thể giúp ích. Nhưng đôi khi bạn không thể có thêm dữ liệu. Hoặc bạn có thể thử điều chuẩn mà chúng ta sẽ nói đến trong video tiếp theo để cố gắng giảm khớp quá mức. Và rồi một lần nữa, đây là đôi khi bạn chỉ cần thử nó. Nhưng nếu bạn có thể tìm thấy một kiến trúc mạng neuron thích hợp hơn, đôi khi điều đó có thể làm giảm vấn đề phương sai của bạn, cũng như giảm vấn đề độ chệch của bạn. Nhưng làm thế nào để làm điều đó? Khó hơn để hoàn toàn có hệ thống cách bạn làm điều đó. Nhưng vì vậy tôi thử những điều này, và kiểu như cứ quay lại cho đến khi hy vọng bạn tìm thấy thứ gì đó có cả độ chệch thấp và phương sai thấp. Sau đó bạn sẽ hoàn thành. Vì vậy, một vài điểm cần lưu ý. Đầu tiên là tùy thuộc vào việc bạn có độ chệch cao hay phương sai cao, tập hợp những thứ bạn nên thử có thể khá khác nhau. Vì vậy, tôi thường sẽ sử dụng tập huấn luyện và tập phát triển để cố gắng chẩn đoán xem bạn có vấn đề về độ chệch hay phương sai, và sau đó sử dụng điều đó để chọn tập hợp thích hợp những thứ cần thử. Ví dụ, nếu bạn thực sự có vấn đề về độ lệch cao, việc thu thập thêm dữ liệu huấn luyện thực sự sẽ không giúp ích, hoặc ít nhất đó không phải là việc hiệu quả nhất để làm. Vì vậy, việc hiểu rõ bạn có bao nhiêu vấn đề về độ chệch hay phương sai, hay cả hai có thể giúp bạn tập trung vào việc lựa chọn những thứ hữu ích nhất để thử. Thứ hai, trong kỷ nguyên trước đây của học máy, đã có rất nhiều cuộc thảo luận về cái được gọi là sự đánh đổi giữa độ chệch và phương sai. Và lý do cho điều đó là vì đối với rất nhiều thứ bạn có thể thử, bạn có thể tăng độ chệch và giảm phương sai, hoặc giảm độ chệch và tăng phương sai. Nhưng trở lại thời kỳ trước học sâu, chúng ta không có nhiều công cụ. Chúng ta không có nhiều công cụ chỉ làm giảm độ chệch hoặc chỉ làm giảm phương sai mà không gây hại cho cái kia. Nhưng trong kỷ nguyên học sâu và dữ liệu lớn hiện đại, miễn là bạn có thể tiếp tục huấn luyện một mạng lớn hơn, và miễn là bạn có thể tiếp tục thu thập thêm dữ liệu. Điều này không phải lúc nào cũng đúng cho cả hai trường hợp này, nhưng nếu đúng như vậy, thì việc có được một mạng lớn hơn hầu như luôn luôn chỉ làm giảm độ chệch của bạn, mà không nhất thiết làm tổn hại đến phương sai của bạn miễn là bạn điều chuẩn một cách thích hợp. Và việc thu thập thêm dữ liệu hầu như luôn làm giảm phương sai của bạn, và không ảnh hưởng nhiều đến độ lệch của bạn. Vì vậy, điều thực sự đã xảy ra là với hai bước này,
khả năng huấn luyện một mạng lớn hơn hoặc thu thập thêm dữ liệu. Chúng ta hiện có các công cụ để giảm độ chệch, và chỉ giảm độ chệch hoặc giảm phương sai, và chỉ giảm phương sai mà không thực sự làm tổn hại đến những thứ khác nhiều. Và tôi nghĩ đây là một trong những lý do lớn khiến học sâu trở nên rất hữu ích cho học có giám sát. Đó là có ít hơn nhiều sự đánh đổi này, nơi bạn phải cẩn thận cân bằng độ chệch và phương sai. Nhưng đôi khi bạn chỉ có nhiều lựa chọn hơn để giảm độ chệch hoặc giảm phương sai mà không nhất thiết phải tăng cái kia. Và trên thực tế, miễn là bạn có một mạng được điều chuẩn tốt, chúng ta sẽ nói về điều chuẩn bắt đầu từ video tiếp theo. Việc huấn luyện một mạng lớn hơn hầu như không bao giờ gây hại, và chi phí chính để huấn luyện một mạng neuron quá lớn chỉ là thời gian tính toán, miễn là bạn đang điều chuẩn. Vì vậy, tôi hy vọng điều này mang lại cho bạn cảm giác về cấu trúc cơ bản của cách tổ chức vấn đề học máy của bạn để chẩn đoán độ chệch và phương sai, và sau đó cố gắng chọn thao tác phù hợp với bạn để đạt được tiến bộ trong vấn đề của bạn. Một trong những điều tôi đã đề cập nhiều lần trong video là điều chuẩn. Đó là một kỹ thuật rất hữu ích để giảm phương sai. Có một chút sự đánh đổi giữa độ chệch và phương sai khi bạn sử dụng điều chuẩn. Nó có thể làm tăng độ chệch một chút, mặc dù thường không quá nhiều nếu bạn có một mạng đủ lớn. Nhưng hãy đi sâu vào chi tiết hơn trong video tiếp theo để chúng ta có thể hiểu rõ hơn